Xin chào quý anh chị và các bạn đã quay trở lại với kênh Kỹ sư Tuấn Hoàng. Chủ đề ngày hôm nay đó là chủ đề mua sắm trực tiếp. Có một đơn vị nhà thầu nhắn tin hỏi mình rằng tháng 2 năm 2024 thì đã có trúng thầu một gói thầu 7 tỷ. Và cái gói thầu này là gói thầu mua sắm hàng hóa. Vậy thì bây giờ hiện tại là thời điểm tháng 9 2024, mình muốn tổ chức mua sắm trực tiếp một cái gói thầu tương tự như vậy, và trị giá gói thầu là 5,3 tỷ đồng. Vậy thì để trả lời cái câu hỏi này của quý anh chị thì mình sẽ dẫn với cái luật đấu thầu số 24, số 22 2023 và cái thông tư số 24 2024 của Bộ Kế hoạch Đầu tư. Đầu tiên đó là chúng ta sẽ tham chiếu cái điều số 25 mua sắm trực tiếp. Ở đây chúng ta sẽ được áp dụng khi nào? Khi nào chúng ta sẽ được áp dụng? Thứ nhất đó là chúng ta sẽ áp dụng đối với gói thầu mua sắm hàng hóa tương tự thuộc dự án dự toán mua sắm có cùng một chủ đầu tư. Chúng ta phải lưu ý chỗ này nhé, có cùng một chủ đầu tư này, hoặc chủ đầu tư khác và đáp ứng tại quy định khoản 2 của điều này. Vậy thì cái khoản 2 của điều này đó là nói về cái tính hợp lệ, cái phạm vi áp dụng của luật đấu thầu số 22 này. Và cụ thể như sau, đó là nhà thầu đã trúng thầu thông qua đấu thầu rộng rãi hoặc đấu thầu hạn chế và đã ký hợp đồng thực hiện gói thầu trước đó, và chủ đầu tư chỉ được áp dụng mua sắm trực tiếp một lần đối với các loại hàng hóa thuộc gói thầu và khối lượng từng hạng mục công việc nhỏ hơn 130% so với khối lượng hạng mục tương tự thuộc gói thầu đã ký hợp đồng trước đó. Quý anh chị lưu ý nhé, tức là chỉ áp dụng được một lần thôi và không vượt quá 130% so với khối lượng hạng mục trước đó. Về cái đơn giá thì của các phần việc thuộc gói thầu áp dụng mua sắm trực tiếp không được vượt cái đơn giá của các cái phần việc tương ứng gói thầu tương tự. So với đã ký cái hợp đồng trước đó hoặc là đồng thời phù hợp với giá thị trường tại thời điểm hoàn thiện hợp đồng. Và về cái thời gian đó là thời gian từ khi ký hợp đồng của gói thầu trước đó đến cái ngày phê duyệt kết quả mua sắm trực tiếp là không quá 12 tháng. Không quá 12 tháng. Và trong trường hợp nhà thầu thực hiện hợp đồng trước đó không có khả năng tiếp tục thực hiện gói thầu mua sắm trực tiếp thì được áp dụng mua sắm trực tiếp đối với nhà thầu khác nếu nhà thầu đó đáp ứng yêu cầu về năng lực, kinh nghiệm, kỹ thuật và giá theo hồ sơ mời thầu và kết quả lựa chọn nhà thầu trước đó. Tức là nếu cái nhà thầu này không đáp ứng được thì nhà thầu khác họ vẫn có thể là áp dụng hình thức mua sắm trực tiếp, nhưng với điều kiện nhà thầu khác đó họ cũng phải là đáp ứng những cái quy định này. Đấy. Vậy thì quy trình mua sắm trực tiếp chúng ta sẽ vận dụng vào cái thông tư số 24 2024 của Bộ Kế hoạch Đầu tư phát hành vào ngày 27 tháng 2 2024, quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật đấu thầu về lựa chọn nhà thầu. Và chúng ta về cái điều 80, điều 80 ở đây. Trình tự quy trình như sau, đó là đầu tiên chúng ta sẽ lập cái hồ sơ yêu cầu. Lập hồ sơ yêu cầu thì với các cái nội dung thông tin tóm tắt về dự án này, dự toán mua sắm, gói thầu, yêu cầu nhà thầu cập nhật thông tin về tư cách hợp lệ, năng lực, kinh nghiệm, yêu cầu về tiến độ, yêu cầu
cung cấp cam kết hàng hóa đảm bảo quy cách kỹ thuật, chất lượng theo yêu cầu của hồ sơ mời thầu trước đó, và yêu cầu về đơn giá của hàng hóa với các nội dung cần thiết khác. Và trường hợp áp dụng mua sắm trực tiếp thì đối với nhà thầu khác theo quy định tại khoản 3 điều 25 của luật đấu thầu, thì hồ sơ yêu cầu bao gồm tiêu chuẩn đánh giá về tư cách hợp lệ năng lực kinh nghiệm kỹ thuật theo quy định tại điều 24 của nghị định này. Chúng ta sẽ xem cái điều 24 này là nói về vấn đề gì. Điều 24 tức là lập hồ sơ mời thầu. Lập hồ sơ mời thầu thì khi mà anh lập hồ sơ mời thầu thì anh phải có các cái căn cứ để lập hồ sơ mời thầu. Hồ sơ mời thầu thì nó sẽ đầy đủ những cái nội dung gì, và làm thế nào để lập hồ sơ mà không vi phạm những cái điều khoản nào ở đây. Thì điều 24 này đã có cái viện dẫn rồi, và các anh chị chỉ cần tải về cái nghị định này và chúng ta đọc lại cái điều 24 này. Và sau khi lập cái hồ sơ yêu cầu rồi thì bước tiếp theo đó là chúng ta sẽ thẩm định và phê duyệt hồ sơ yêu cầu. Trong cái công tác mua sắm trực tiếp này, hồ sơ yêu cầu được thẩm định theo quy định tại điều 129 của nghị định này. Điều 129 của nghị định này. Và hồ sơ yêu cầu được phát hành cho nhà thầu đã được lựa chọn trước đó. Trường hợp nhà thầu này không có khả năng tiếp tục thực hiện hoặc không đồng ý thực hiện gói thầu trực tiếp thì chủ đầu tư lựa chọn thứ tự ưu tiên nhà thầu có tên trong danh sách xếp hạng của gói thầu trước đó, và nhà thầu khác có thể đáp ứng tại điều 3 khoản 3 điều 25 của luật đấu thầu này. Rồi tiếp theo đó là nhà thầu chuẩn bị nộp hồ sơ đề xuất căn cứ hồ sơ yêu cầu. Tiếp theo đó là chúng ta sẽ đánh giá hồ sơ đề xuất và thương thảo các đề xuất của nhà thầu. Tiếp theo là chúng ta trình thẩm định phê duyệt công khai kết quả mua sắm trực tiếp, hoàn thiện và ký kết hợp đồng, thực hiện hợp đồng. Đây là chúng ta sẽ có các cái bước đấy. Viện dẫn điều 129 của cái nghị định này thì chúng ta sẽ thấy ở đây là nội dung là thẩm định hồ sơ mời quan tâm, hồ sơ mời sơ tuyển, hồ sơ mời thầu, hồ sơ yêu cầu. Thì cái hồ sơ này nó sẽ bao gồm đó là nó sẽ bao gồm ở đây là tờ trình đề nghị phê duyệt hồ sơ mời quan tâm. Thứ hai đó là dự thảo hồ sơ mời quan tâm hoặc là hồ sơ mời sơ tuyển, hồ sơ mời thầu, hồ sơ yêu cầu. Thứ ba là quyết định phê duyệt dự án, quyết định phê duyệt kế hoạch lựa chọn nhà thầu. Thứ tư đó là các cái tài liệu liên quan khác. Và cái nội dung thẩm định thì nó sẽ bao gồm các cái tài liệu làm căn cứ để lập hồ sơ mời quan tâm, hồ sơ mời thầu, mời sơ tuyển, hồ sơ yêu cầu. Thứ hai đó là kiểm tra cái sự phù hợp, xem thử nó có đúng cái yêu cầu hay chưa. Thứ ba là xem xét các cái ý kiến khác giữa các cái tổ chức cá nhân. Thứ tư đó là các cái nội dung liên quan khác. Và sau đó thì chúng ta sẽ lập cái báo cáo thẩm định. Lập báo cáo thẩm định. Báo cáo thẩm định thì sẽ bao gồm là khái quát các cái nội dung chính của dự án, nhận xét ý kiến, rồi đề xuất và kiến nghị và các cái ý kiến khác. Ok, như vậy là các anh chị sẽ biết được cái khi nào thì chúng ta mua sắm trực tiếp và mua sắm trực tiếp được bao nhiêu lần và trình tự tổ chức thực hiện như thế nào. Thì video này hy vọng rằng các anh chị đã biết được cái quy trình để chúng ta thực hiện trong công tác mua sắm trực tiếp. Nếu anh chị cảm thấy hay thì chúng ta hãy nhấn nút like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ các cái video mới nhất của kênh kỹ sư Tuấn Hoàng, chuyên về hỗ trợ anh chị tư vấn đấu thầu, mời thầu, dự thầu, thẩm định hồ sơ mời thầu. Xin gặp lại quý anh chị trong những video sau. Xin cảm ơn.